Thưa quý vị các bạn đang theo dõi bản tin cập nhật tình hình dịch COVID-19 sáng 21 tháng 8 của VTC Now. Tổng số liều vaccine đã được tiêm là 16.306.199 liều. Thưa quý vị, Pfizer sẽ nỗ lực hết sức tìm mọi phương án để đẩy nhanh tiến độ giao vaccine cho Việt Nam trong tháng 8, tháng 9 và quý 4 năm nay. Hà Nội đã huy động các bệnh viện có kinh nghiệm điều trị bệnh nhân COVID-19 trước đây, chuyển đổi dần thành cơ sở điều trị bệnh nhân COVID-19. Bệnh viện Đa khoa huyện Mê Linh là một ví dụ. Đại dịch Covid đã ảnh hưởng đến toàn bộ đời sống của mọi người. Vaccine là vũ khí mạnh nhất mà chúng ta có được để đối phó với đại dịch. Hôm nay, vòng nội soi tiêu hóa sẽ trao đổi với các bạn về những câu hỏi mà các bạn quan tâm nhất trong thời gian vừa qua. Tiêm vaccine Covid có an toàn không? Lâu dài có ảnh hưởng tới sức khỏe không? Có, an toàn, rất an toàn. Tính đến thời điểm hiện tại, đã có hàng trăm triệu mũi vaccine đã được tiêm trên toàn thế giới. Và người ta thấy rằng tỷ lệ gặp các biến chứng nặng, các biến chứng nguy hiểm, đe dọa đến tính mạng rất là hiếm, chỉ khoảng 1 đến 2 phần triệu. Đa số là gặp các tác dụng phụ nhẹ như sưng đau, dị cảm ở tại vị trí tiêm, sốt nhẹ, mệt mỏi, ăn uống kém. Từ trước cho tới nay, tác dụng phụ của vaccine nếu có sẽ thường xảy ra ngay trong vòng 1 đến vài tuần sau khi tiêm, chứ không có chuyện kéo dài đến nhiều tháng hay nhiều năm về sau này. Theo khuyến cáo của Bộ Y tế, hiện tại sau tiêm vaccine chúng ta sẽ theo dõi sau tiêm khoảng 28 ngày. Trong một số trường hợp khó phân định thì lợi ích của việc tiêm phòng vaccine COVID-19 vẫn lớn hơn rất nhiều lần so với việc bị mắc COVID-19. Tôi có nên tránh vaccine Verocell của Sinopharm hoặc của AstraZeneca để chọn vaccine của Pfizer hoặc của Moderna không? Không nên. Nước ta hiện nay đã có 6 loại vaccine được phê duyệt là vaccine của Moderna, vaccine của Pfizer, vaccine của AstraZeneca, vaccine Sputnik của Nga, vaccine Janssen của hãng Johnson & Johnson và vaccine Verocell của Sinopharm Trung Quốc. Cả 6 loại vaccine này đều đã được Tổ chức Y tế Thế giới thông qua sử dụng trong tình huống khẩn cấp và đã được Bộ Y tế Việt Nam cấp phép. Chính vì vậy chúng an toàn và hiệu quả, giúp chúng ta bảo vệ tránh bị lây nhiễm Covid. Và nếu có bị nhiễm Covid thì nguy cơ bị nặng, nguy cơ tử vong cũng giảm đi. Chính vì vậy mà bạn nên cảm thấy tự tin và may mắn khi được tiêm vaccine, dù đó là vaccine của Sinopharm Trung Quốc, hay đó là vaccine của hãng Johnson & Johnson, hay là vaccine của AstraZeneca. Cũng đã có những thông báo về những tác dụng phụ tuy hiếm gặp nhưng nghiêm trọng đe dọa đến tính mạng người bệnh của vaccine AstraZeneca hay của vaccine Johnson & Johnson. Tuy nhiên, chúng tôi muốn nhấn mạnh với các bạn rằng tỷ lệ gặp các biến chứng này rất hiếm, chỉ vào khoảng một vài phần triệu. Chính vì vậy, trong đa số các trường hợp, lợi ích của việc tiêm phòng vaccine lớn hơn rất nhiều so với nguy cơ bị nhiễm Covid, so với nguy cơ phải nằm viện và nguy cơ tử vong. Chúng ta còn nhớ khi dịch bắt đầu bùng phát ở Vũ Hán, sau đó là Italia hay ở Ấn Độ, số người chết vì đại dịch rất là nhiều. Các cơ sở hỏa táng, các nhà xác hầu như quá tải. Tại Việt Nam, chúng ta phải nhìn nhận thực tế rằng dân số nước ta gần 100 triệu dân, cho đến thời điểm hiện tại mới chỉ có khoảng 16 triệu người được tiêm mũi 1. Số người được tiêm mũi 2 mới khoảng gần 1 triệu người, rất là ít. Mặc dù chính phủ đã rất nỗ lực và rất cố gắng, nhưng nguồn cung hạn chế, chúng ta không có vaccine để tiêm. Chính vì vậy, nếu bạn đến lượt được tiêm vaccine, đừng chần chừ và cũng đừng lựa chọn. Hãy tiêm vaccine sớm nhất có thể. Tôi nghe nhiều về các phản ứng phụ của vaccine không tốt, thậm chí cả tử vong. Đó là những vaccine nào vậy và tôi có cần quan tâm lo lắng không? Các vaccine chống Covid ở Việt Nam đều là các vaccine tốt, rất tốt. Không hề có vaccine nào không tốt cả. Ý của mọi người muốn nói tới những phản ứng không tốt của vaccine là những tác dụng phụ hay gặp
như sốt nhẹ, đau mỏi người, sưng đau ở tại vị trí tiêm. Các tác dụng phụ này thường hết nhanh trong vòng 1-2 ngày đầu. Ở các nước tiêm nhiều như ở Mỹ, ở Trung Quốc, ở Anh hay ở các nước châu Âu, cũng có một số báo cáo về các trường hợp tử vong sau tiêm Covid rất là ít thôi. Và CDC của họ cũng đã điều tra rất kỹ về các trường hợp tử vong này và thấy rằng hầu như không có liên quan gì đến vaccine cả. Như vậy có thể nói rằng vaccine chống Covid là an toàn và đây là vũ khí mạnh nhất mà chúng ta có được để phòng chống Covid. Tôi có thể bị nhiễm Covid từ vaccine không? Không, chắc chắn là không. Tất cả các loại vaccine đang được cấp phép tại Việt Nam đều không chứa virus sống. Chính vì vậy mà không thể bạn bị nhiễm virus Covid-19 sau tiêm vaccine được. Sau khi tiêm, có thể bạn hay gặp các tác dụng phụ như là đau mỏi người, sốt nhẹ, sưng đau tại vị trí tiêm, mệt mỏi, ăn uống kém. Đây là các tác dụng phụ của vaccine, chứ không phải là bạn bị nhiễm Covid-19. Bạn hãy phân biệt thật rõ. Khu vực tôi sống không có ai mắc Covid-19, tôi có cần tiêm vaccine không? Có, rất nên tiêm. Đại dịch Covid vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp và nguy hiểm. Virus vẫn liên tục đột biến. Số người nhiễm và số người tử vong vẫn ngày một tăng cao. Khu vực bạn sống hiện tại không có ai mắc, nhưng tình hình có thể thay đổi rất nhanh chóng. Vài tháng trước, tỷ lệ nhiễm cũng như tỷ lệ tử vong ở nước ta rất là thấp. Cho đến hiện tại, chúng ta có thể cảm nhận thấy hậu quả kinh khủng của đại dịch Covid càn quét qua thành phố Hồ Chí Minh, qua Bình Dương cũng như các tỉnh phía Nam. Tiêm vaccine là phương pháp tốt nhất để bảo vệ bạn, bảo vệ gia đình bạn và cả cộng đồng. Càng nhiều người được tiêm vaccine thì nguy cơ dịch xuất hiện, nguy cơ dịch bùng phát sẽ càng thấp. Biến thể Delta là gì? Tôi có phải lo lắng lắm không? Virus SARS-CoV-2 là một loại virus mRNA. Và với một loại virus mRNA đường hô hấp thì nó thường xuyên đột biến và nhân lên. Hiện tại chúng ta chưa thể kiểm soát được sự lây nhiễm trên toàn cầu. Thứ duy nhất về chủng này là nó rất dễ lây nhiễm. Tài lượng virus có trong dịch tiết của một người bị nhiễm bệnh cao gấp hàng ngàn lần so với các chủng trước đây. Với chủng ban đầu, một người nhiễm bệnh có thể lây cho 2,5 đến 3 người khác. Đây gọi là chỉ số lây nhiễm cơ bản hay là chỉ số sinh sản. Với chủng Delta, chỉ số này có thể tăng lên 6 đến 8 lần, cao hơn rất nhiều. Nếu là 6, một người sẽ lây nhiễm cho 6 người khác. 6 người này có thể lây nhiễm tiếp theo cho 36 người khác và cứ thế nhân lên theo cấp số nhân. Chính sự lây nhiễm của chủng này mới thật sự đáng lo ngại. Tôi đã tiêm vaccine, liệu tôi có được bảo vệ trước biến thể Delta hay không? Với tất cả các biến thể của virus SARS-CoV-2, không một loại vaccine nào có khả năng 100% bảo vệ giúp chúng ta tránh lây nhiễm. Các vaccine hiện đang lưu hành tại Việt Nam với các vaccine mRNA và các vaccine vector adenovirus là rất tốt để giúp chúng ta chống lại biến chủng Alpha. Không những vậy, các vaccine này cũng là rất tốt để giúp chúng ta chống lại biến chủng Delta. Chúng rất tốt để giúp chúng ta tránh bị nguy cơ bệnh nặng, tránh nguy cơ nằm viện và tránh nguy cơ tử vong. Tuy nhiên, nó là chưa tốt để giúp chúng ta tránh lây nhiễm. Cũng cần nhấn mạnh rằng hiệu quả của vaccine sẽ không đạt tối ưu nếu chúng ta chỉ tiêm một mũi. Hiện tại, ngoài vaccine Janssen của Johnson & Johnson là tiêm một mũi duy nhất, các loại vaccine còn lại đều phải tiêm 2 mũi. Khi bạn được tiêm đủ 2 mũi, đủ thời gian, hiệu quả bảo vệ của vaccine đạt tối ưu, bạn sẽ được bảo vệ tránh bị nguy cơ bệnh nặng, tránh nguy cơ tử vong khi bị Covid và bạn cũng tránh bị nhiễm Covid ở một mức độ nào đó. Đối với vaccine Janssen của hãng Johnson & Johnson, trước đây một số nghiên cứu cho rằng hiệu quả của nó không bằng các vaccine mRNA nên ít được sử dụng tại Mỹ. Tuy nhiên, đây mới chỉ là các nghiên cứu ở trong phòng thí nghiệm. Ngày nay, số liệu về bệnh nhân được dùng vaccine này tại Mỹ không nhiều, nhưng người ta thấy rằng không một trường hợp nào trong số những người dùng vaccine của hãng Johnson & Johnson bị tái nhiễm. Có thể đây là một loại vaccine có khả năng chống lây nhiễm rất tốt. Lây nhiễm đột phá là gì và nó có đáng lo ngại không? Khi bạn đã được tiêm đầy đủ 2 mũi vaccine mà bạn vẫn bị lây nhiễm bệnh thì gọi là lây nhiễm đột phá. Gọi là đột phá bởi vì virus có thể xuyên qua hàng rào bảo vệ mà ta có được từ vaccine. Hầu hết các trường hợp lây nhiễm đột phá không có triệu chứng, hoặc nếu có triệu chứng thường nhẹ giống như cảm lạnh thông thường, hoặc có thể là nhức mỏi người trong vòng 2-3 ngày. Cũng có một số ít trường hợp lây nhiễm đột phá có thể có triệu chứng nặng, phải nằm viện
và thậm chí là tử vong. Tuy nhiên, tỷ lệ này thường rất thấp. Ở Mỹ, người ta thống kê thấy rằng tỷ lệ tử vong do nhiễm đột phá chỉ chiếm tỷ lệ rất thấp, khoảng 3/1.000.000, rất thấp. Tôi đã tiêm đủ 2 mũi vaccine rồi, tôi có cần tăng cường một mũi vaccine nữa trong năm nay hoặc sang năm sau không? Đây là một câu hỏi rất là hay. Không ai dám chắc rằng bạn có cần mũi tiêm tăng cường nữa hay không. Thế nhưng có những bằng chứng khoa học cho thấy rằng sự bảo vệ của bạn có được từ vaccine chống lại virus theo thời gian sẽ lụi tàn và suy giảm. Virus thì thường xuyên nhân lên và đột biến. Chính vì vậy mà sự bảo vệ của vaccine giúp bạn chống lại virus cũng sẽ cần phải thay đổi. Cá nhân tôi nghĩ rằng bạn sẽ cần một mũi tiêm tăng cường. Mũi này sẽ không giống hệt như mũi vaccine ban đầu bạn tiêm, mà nó sẽ hướng tới những chủng mới như chủng Delta hoặc một biến chủng mới. Và tất nhiên là trong điều kiện nguồn cung cấp vaccine phải dồi dào. Hiện tại nguồn vaccine của chúng ta rất là khan hiếm, cho nên chúng ta sẽ phải ưu tiên tới những vùng dịch, những đối tượng nguy cơ cao như các y bác sĩ, các lực lượng công an, rồi những người đang ở trong vùng dịch. Chỉ khi nào chúng ta phủ được hết mũi 1, hết mũi 2, lúc đó chúng ta sẽ tính tới mũi tăng cường thứ 3 này. Thời gian bảo vệ của vaccine kéo dài trong khoảng thời gian bao lâu? Covid-19 là bệnh do virus mới và vaccine tạo ra cũng hoàn toàn mới. Vì thế không ai chắc chắn thời gian bảo vệ của vaccine kéo dài được bao lâu. Có tin vui rằng cho đến nay, các nhà khoa học ở Mỹ tại thời điểm 6 tháng sau khi tiêm vaccine đã định lượng nồng độ kháng thể trong máu, thấy rằng mức độ lưu hành của kháng thể kháng virus vẫn ở mức cao. Trên thực tế, sự bảo vệ này có thể kéo dài hơn nữa. Chúng ta hãy cùng chờ xem. Tiêm đủ 2 mũi vaccine rồi, tôi có cần phải đeo khẩu trang và đảm bảo khoảng cách không? Trước khi có biến thể Delta, nếu bạn được tiêm đủ 2 mũi vaccine, nguy cơ lây nhiễm bệnh của bạn là rất thấp. Và kể cả khi bạn bị nhiễm bệnh cũng hầu như không có nguy cơ lan truyền bệnh cho người khác, vì tải lượng virus ở trong dịch tiết của bạn là rất thấp. Một trong những nguy hiểm của biến thể Delta là bạn ít có nguy cơ lây nhiễm bệnh hơn. Thế nhưng nếu nhiễm bệnh, tải lượng virus trong dịch tiết của bạn cũng nhiều như người chưa được tiêm vaccine. Đây là lý do vì sao mặc dù bạn được tiêm đủ 2 mũi vaccine, bạn vẫn cần phải đeo khẩu trang và thực hiện thông điệp 5K của Bộ Y tế để tránh bị nhiễm bệnh và tránh lan truyền bệnh cho người khác. Trong thực tế, nước ta hiện tại mới tiêm phủ vaccine mũi 1 cho khoảng 16 đến 18 triệu người, rất là thấp. Thì cái việc thực hiện thông điệp 5K của Bộ Y tế cũng như giãn cách xã hội đóng vai trò rất quan trọng để kiểm soát dịch bệnh. Ở các nước phát triển như ở Mỹ, ở Anh, ở các nước châu Âu, người ta rất coi trọng tự do cá nhân. Thế nhưng cho đến nay thì CDC của Mỹ cũng đã đưa ra khuyến cáo yêu cầu công dân của họ cũng phải giữ khoảng cách và đeo khẩu trang khi ra cộng đồng. Tôi có thể sử dụng các thuốc hạ sốt giảm đau để điều trị các tác dụng phụ của vaccine không? Nếu bạn gặp tác dụng phụ sau tiêm vaccine, lời khuyên của tôi dành cho bạn là bạn nên liên hệ với nhân viên y tế hoặc cơ sở y tế gần nhất có thể. Trong trường hợp bất khả kháng, bạn nên theo dõi sát và có thể dùng liều thấp thuốc hạ sốt giảm đau. Nếu các triệu chứng nhẹ và thoáng qua, không cần uống thuốc, thì bạn không nên dùng thuốc. Có một số giả thuyết cho rằng các thuốc hạ sốt giảm đau có thể làm giảm đáp ứng miễn dịch của bạn. Tuy nhiên vẫn chưa được kiểm chứng. Và tôi vẫn khuyên các bạn rằng nên dùng liều thấp và theo dõi sát. Bởi vì một số trường hợp, các tác dụng phụ này có thể đặc biệt nặng ở một số người. Tôi đang có thai, vaccine có an toàn với những người có thai và đang cho con bú không? Khi nghiên cứu về một thuốc mới hay một vaccine mới, chúng ta thường không chọn đối tượng phụ nữ có thai. Và đây là khoảng trống trong các thử nghiệm vaccine ở giai đoạn sớm. Tuy nhiên, trong tình huống thảm họa khẩn cấp, tại Mỹ đã có hàng chục nghìn người phụ nữ có thai được tiêm vaccine hoặc có thai sau một thời gian ngắn sau tiêm vaccine. Và thật mừng là kết quả an toàn và đạt được hiệu quả bảo vệ rõ. Tỷ lệ sinh non, tỷ lệ sảy thai, tỷ lệ bị các dị tật bẩm sinh ở nhóm phụ nữ có thai được tiêm vaccine không hề cao hơn nhóm thai sản thông thường. Vaccine cũng an toàn đối với nhóm đối tượng phụ nữ cho con bú. Đặc biệt gần đây, các nhà khoa học phát hiện ra rằng có sự truyền kháng thể kháng Covid từ mẹ sang con qua sữa mẹ. Tại Mỹ, phụ nữ có thai hoặc dự định có thai đều được khuyến cáo nên tiêm vaccine. Ở nước ta, theo hướng dẫn mới nhất của Bộ Y tế trong khám sàng lọc tiêm chủng Covid, thì phụ nữ có thai từ 13 tuần trở lên đều nên được tiêm vaccine. Tôi đang bị suy giảm miễn dịch, vaccine vẫn bảo vệ được tôi chứ? Những người bị suy giảm miễn dịch, tôi muốn nói điều này với các bạn.
Vaccine là an toàn với các bạn như bất kỳ một ai khác. Tuy nhiên, hiệu quả có thể không bằng. Tùy thuộc vào loại miễn dịch bạn bị suy giảm mà có thể hiệu quả bảo vệ của vaccine không được tốt như người có hệ miễn dịch bình thường. Chính vì vậy, dù đã được tiêm vaccine, bạn cũng đừng nghĩ rằng mình đã được bảo vệ an toàn. Vẫn cần phải đeo khẩu trang, vẫn cần phải thực hiện thông điệp 5K của Bộ Y tế để tránh bị lây nhiễm. Các thành viên trong gia đình của bạn cần phải được tiêm vaccine. Đây là cách tốt nhất để bảo vệ bạn cũng như các thành viên khác trong gia đình bị suy giảm miễn dịch. Các nghiên cứu vẫn đang được tiếp tục để lựa chọn liều tiêm phù hợp. Có thể sẽ phải tiêm nhiều liều hơn để đạt được hiệu quả sinh kháng thể của vaccine. Theo hướng dẫn mới nhất của Bộ Y tế, thì những người bị suy giảm miễn dịch như bạn sẽ rất cần phải cẩn trọng khi tiêm vaccine và sẽ phải tiêm vaccine ở tại cơ sở bệnh viện. Con tôi trên 12 tuổi, vaccine có an toàn với chúng không? 100% an toàn. Không những an toàn mà còn đạt hiệu quả rất đáng kinh ngạc. Theo nghiên cứu của Moderna và của Pfizer, ở nhóm tuổi từ 12 đến 18 tuổi, vaccine rất an toàn và cực kỳ hiệu quả. Hiệu quả gần như đạt 100%. Trên thực tế, còn lớn hơn cả hiệu quả ở nhóm tuổi trưởng thành. Tất nhiên, như bất kỳ vaccine nào khác, có thể gặp một số tác dụng phụ không mong muốn như sốt nhẹ, đau mỏi người, sưng đau tại vị trí tiêm. Các tác dụng phụ này thường hết ngay sau 1 đến 2 ngày. Chưa hề có bằng chứng nào cho thấy có những tác dụng phụ nguy hiểm ở trên trẻ em. Tôi có nên lo lắng về việc những đứa trẻ chưa tiêm vaccine tới trường không? Cách tiếp cận của tôi trong thời kỳ dịch bệnh là luôn tập trung vào những thứ mà chúng ta có thể làm được, thay vì những thứ chúng ta không thể làm. Tôi biết có rất nhiều bậc phụ huynh lo lắng về việc con mình dưới 12 tuổi, chưa được tiêm vaccine nhưng vẫn phải đến trường. Tôi luôn muốn nói với các phụ huynh như thế này: Covid không phải là nguy cơ duy nhất đe dọa đến sức khỏe của chúng ta. Đưa trẻ đến trường là cực kỳ quan trọng đối với nhà trường và toàn xã hội. Cách tốt nhất để bảo vệ trẻ tránh bị lây nhiễm Covid là kiểm soát thật tốt những đối tượng, những người có thể lây nhiễm cho trẻ. Tất cả những người tiếp xúc với trẻ, từ giáo viên, từ bảo vệ, từ các cô lao công đến những người nấu ăn, đều cần phải được tiêm vaccine. Tiêm vaccine không những bảo vệ cho cá nhân người tiêm mà còn bảo vệ cho cả những người xung quanh. Chính vì vậy, nếu bạn là người đủ tiêu chuẩn tiêm vaccine thì hãy tiêm càng sớm càng tốt. Càng nhiều người được tiêm vaccine thì nguy cơ lây nhiễm bệnh càng giảm. Ngoài ra, thực hiện tốt thông điệp 5K của Bộ Y tế cũng như là thông khí tốt trong nhà trường sẽ đóng vai trò rất quan trọng để kiểm soát lây nhiễm bệnh tật. Những đứa trẻ dưới 12 tuổi có thể được tiêm vaccine Covid không? Tại Mỹ, các thử nghiệm lâm sàng vẫn đang tiếp tục được triển khai và ta sẽ sớm biết được kết quả, có thể là trong khoảng tháng 10 hoặc tháng 11 năm nay. Sau đó sẽ được trình lên FDA và theo dự tính đến cuối tháng 12 hoặc đầu tháng 1 năm 2022, những đứa trẻ dưới 12 tuổi sẽ được duyệt tiêm vaccine. Ở nước ta, tôi hy vọng nguồn cung vaccine sẽ ngày càng dồi dào để ta có thể tiêm phủ vaccine tới mọi lứa tuổi. Khi dịch bệnh chưa được kiểm soát, sẽ ngày càng có nhiều người bị nhiễm bệnh, số người trở nặng sẽ nhiều lên và cũng sẽ có nhiều người tử vong. Hầu như đa số trong số họ đều chưa được tiêm vaccine.